Chuẩn bị mua J-20 thì chú ý nhé. Bảng xếp hạng số lượng máy bay chiến đấu của các quốc gia trên thế giới năm 2025 vừa mới công bố. Anh và Pháp thậm chí còn không lọt vào top 10, trong khi Pakistan lại đứng tận hạng 5. Vậy Trung Quốc hiện đang xếp thứ mấy? So với Mỹ thì thế nào? Một video sẽ giúp bạn hiểu rõ ràng, rốt cuộc các nước trên thế giới có bao nhiêu máy bay chiến đấu. Anh em nhớ ấn like, bình luận và chia sẻ ủng hộ nhé. Giờ thì chúng ta bắt đầu thôi. Ý hiện có hơn 160 chiếc máy bay chiến đấu đang phục vụ. Trong đó, tiêm kích thế hệ 5 có 28 chiếc thuộc loại F-35A-9B. Ngoài ra, còn có 89 chiếc Typhoon, 27 chiếc Tornado và khoảng 12 chiếc AV-8B Harrier cùng một số loại khác. Hiện tại, Anh sở hữu hơn 170 chiếc máy bay chiến đấu. Lực lượng chủ lực bao gồm 27 chiếc F-35B và 113 chiếc Typhoon. Tuy nhiên, điều đáng chú ý là do thiếu hụt kỹ sư nghiêm trọng cùng với tình trạng chậm trễ trong việc cung cấp linh kiện quan trọng, nên phi đội F-35B của Anh chỉ có khoảng 1/3 đạt khả năng tác chiến đầy đủ. Ngoài ra, về máy bay thế hệ thứ 6, Anh đã hợp tác với Ý và Nhật Bản để triển khai dự án GCAP, nhưng đến nay vẫn chỉ dừng lại ở giai đoạn trên PPT. Tây Ban Nha hiện có hơn 180 chiếc máy bay chiến đấu trong biên chế. Lực lượng chủ lực bao gồm 68 chiếc Typhoon, 69 chiếc FA-18A Hornet, cùng với 13 chiếc AV-8B Harrier. Ngoài ra, còn có khoảng 31 chiếc FA-18B và F-5M được sử dụng chủ yếu cho mục đích huấn luyện. Brazil hiện có hơn 185 chiếc máy bay chiến đấu trong biên chế, nhưng đa phần đều là mẫu cũ, nên sức mạnh tổng thể khá hạn chế. Lực lượng chủ lực bao gồm 8 chiếc tiêm kích Mirage, 35 chiếc F-5EM và khoảng 30 chiếc A-29 Super Tucano. Ngoài ra, Brazil còn sở hữu khoảng 100 máy bay huấn luyện tấn công hạng nhẹ, chủ yếu thuộc dòng Super Tucano đa dụng. Đức hiện có hơn 190 chiếc máy bay chiến đấu trong biên chế, trong đó bao gồm 129 chiếc Typhoon và 63 chiếc Tornado. Đáng chú ý, Đức cũng đã đặt mua 35 chiếc F-35A, dự kiến sẽ bắt đầu bàn giao từ năm 2028. Hy Lạp hiện có hơn 215 chiếc máy bay chiến đấu trong biên chế. Lực lượng chủ lực bao gồm 19 chiếc Rafale, 113 chiếc F-16C, cùng với 29 chiếc Mirage 2000 và một số dòng khác. Iran hiện có hơn 245 chiếc máy bay chiến đấu trong biên chế. Lực lượng chủ lực gồm 18 chiếc MiG-29 và 41 chiếc F-14 Tomcat. Ngoài ra còn có các loại như F-4 Phantom, F-5E, J-7 và Su-24 ném bom chiến đấu. Tuy số lượng khá nhiều, nhưng độ tuổi trung bình của phi đội Iran đã lên tới 28 năm, biến đây trở thành một trong những lực lượng không quân lỗi thời và kém an toàn nhất thế giới. Thực tế, Iran từng có nhiều cơ hội để mua sắm máy bay mới, nhưng vì kén chọn và bỏ lỡ hết lần này đến lần khác, nên mới rơi vào tình trạng hiện tại. Pháp hiện có hơn 260 chiếc máy bay chiến đấu trong biên chế. Lực lượng chủ lực chính là 139 chiếc Rafale, còn lại chủ yếu là các dòng Mira 2000. Pháp tuy nằm trong số ít quốc gia trên thế giới có ngành công nghiệp hàng không độc lập và tự chủ, nhưng do hạn chế về diện tích lãnh thổ, dân số và tài nguyên, nên ở mảng tiêm kích thế hệ 5 thì rõ ràng là không đủ sức chơi. Rafale dù được quảng bá là có thể đối đầu với chiến đấu cơ thế hệ 5, thậm chí còn được tâng bốc là số 1 dưới thế hệ 5, nhưng nói cho cùng, nó vẫn chỉ là một chiếc máy bay thế hệ 4++ mà thôi. Điều này chắc hẳn chính người Pháp cũng hiểu rất rõ. Vì thế, họ cũng đã bắt tay vào phát triển tiêm kích thế hệ 6 và khéo léo liên minh với Đức cùng Tây Ban Nha để chia sẻ gánh nặng. Thế nhưng, hiện tại dự án này cũng vẫn còn nằm ở mức PPT. Có lẽ bây giờ họ cũng đang khá sốt ruột, nhất là khi bị Ấn Độ chơi truyền thông quá gắt, khiến tâm lý càng thêm khó chịu. Thổ Nhĩ Kỳ hiện có hơn 285 chiếc máy bay chiến đấu trong biên chế.
Lực lượng chủ lực là 153 chiếc F-16C về. Ngoài ra, còn có 48 chiếc F-4E và khoảng 85 chiếc F-16C D, chủ yếu dùng cho huấn luyện. Điều đáng nói là độ tuổi trung bình của phi đội F-16 tại Thổ Nhĩ Kỳ đã vượt quá 30 năm, dẫn đến tình trạng lão hóa nghiêm trọng và chi phí bảo dưỡng cực kỳ tốn kém. Về tiêm kích thế hệ 5, mẫu TFX Khan hiện mới chỉ trong giai đoạn bay thử. Tuy nhiên, do nền tảng công nghiệp hàng không còn yếu, nên việc TFX liệu có thực sự đạt chuẩn của một tiêm kích thế hệ 5, cũng như khả năng sản xuất hàng loạt, vẫn còn là một dấu hỏi lớn. Nhật Bản hiện có hơn 320 chiếc máy bay chiến đấu trong biên chế. Trong đó, tiêm kích thế hệ 5 gồm 38 chiếc F-35A-B, tạo thành phi đội F-35 lớn thứ hai châu Á. Ngoài ra, lực lượng còn có 155 chiếc F-15G và 62 chiếc F-2A. Tuy nhiên, nhiều chiếc F-15G đã phục vụ trên 20 năm, thậm chí gần 40 năm, nên tình trạng lão hóa khung thân khá nghiêm trọng. Chính vì vậy, trong những năm gần đây, Nhật Bản đã thúc đẩy mạnh mẽ kế hoạch mua sắm chiến đấu cơ mới, với mục tiêu chính vẫn là F-35 Lightning II. Dự kiến, đến trước năm 2030, tổng số F-35 của Nhật Bản sẽ được nâng lên tới 147 chiếc. Israel hiện có hơn 340 chiếc máy bay chiến đấu trong biên chế, trong đó bao gồm 38 chiếc F-35I, 66 chiếc F-15 các phiên bản và 174 chiếc F-16CI. Ngoài ra, còn có khoảng 70 chiếc F-15B-D và F-16D được dùng làm máy bay huấn luyện. Điểm đáng chú ý là dòng F-35I của Israel rất đặc biệt. Trong khâu tích hợp hệ thống, họ đã áp dụng hệ thống C4I do chính Israel tự phát triển. Đây cũng là quốc gia duy nhất ngoài Mỹ được phép tự chỉnh sửa và nâng cấp F-35 theo ý muốn. So với Israel, rõ ràng là Mỹ lại không thoải mái như vậy đối với các đồng minh phương Tây khác. Saudi Arabia hiện có hơn 380 chiếc máy bay chiến đấu trong biên chế, bao gồm 72 chiếc Typhoon, 211 chiếc F-15 các phiên bản và 81 chiếc Tornado. Ngoài ra còn có khoảng 21 chiếc F-15D dùng cho huấn luyện. Nếu chỉ xét về số lượng và chủng loại chiến đấu cơ, thì sức mạnh không quân của Saudi Arabia thuộc hàng top đầu Trung Đông. Tuy nhiên, nếu tính thêm yếu tố trình độ và năng lực cá nhân của phi công, thì câu chuyện lại khó mà khẳng định. Ai Cập hiện có khoảng 390 chiếc máy bay chiến đấu trong biên chế. Trong đó, tiêm kích thế hệ 4 chiếm 238 chiếc, bao gồm các mẫu chủ lực như F-16AC, MiG-29, Mirage 2000 và Rafale. Ngoài ra còn có 75 chiếc Mirage 5 cùng nhiều loại máy bay huấn luyện khác. Tuy về số lượng, Ai Cập có phần nhỉnh hơn Saudi Arabia một chút, nhưng xét về hiệu năng chiến đấu thì vẫn còn thua xa đại gia vùng vịnh. Triều Tiên hiện có hơn 410 chiếc máy bay chiến đấu trong biên chế. Về quy mô thì không hề nhỏ, nhưng các dòng chủ lực hầu hết đều là máy bay cũ kỹ từ thế kỷ trước, chẳng hạn như J-5, J-6, J-7, MiG-21, MiG-23 và Su-25. Loại được coi là hiện đại nhất cũng chỉ có khoảng 35 chiếc MiG-29. Xét về tính năng chiến đấu, lực lượng không quân Triều Tiên nhìn chung tụt hậu khá xa so với chuẩn mực tiên tiến trên thế giới, đồng thời còn phải đối mặt với tình trạng khó khăn trong bảo dưỡng và lão hóa khung thân. Hàn Quốc hiện có hơn 490 chiếc máy bay chiến đấu trong biên chế. Trong đó, tiêm kích thế hệ 5 gồm 38 chiếc F-35A, còn thế hệ 4 có 237 chiếc, chủ yếu là F-15K, F-16C và FA-50. Ngoài ra, lực lượng còn có 138 chiếc F-5 và khoảng 80 máy bay huấn luyện. Đáng chú ý, Hàn Quốc đang dẫn đầu phát triển tiêm kích KF-21, dự kiến sẽ đưa vào biên chế từ năm 2026. Đây được xem là một mẫu tiêm kích đa năng thế hệ 4.5. Nhìn chung, không quân Hàn Quốc có sức mạnh khá toàn diện, ngành công nghiệp hàng không cũng có năng lực sản xuất đáng kể, nhưng vẫn còn thiếu năng lực R&D cốt lõi, nhất là ở các công nghệ then chốt, nên vẫn phụ thuộc nhiều vào Mỹ và phương Tây.
Dẫu vậy, trong bối cảnh hiện nay, việc Hàn Quốc đạt được trình độ này đã là rất đáng nể. Pakistan hiện có hơn 520 chiếc máy bay chiến đấu trong biên chế. Cơ cấu đội hình lấy chiến đấu cơ Trung Quốc làm chủ lực, còn máy bay Mỹ và Pháp chỉ đóng vai trò bổ sung. Máy bay Trung Quốc 215 chiếc, trong đó xương sống là 123 chiếc GF-17 Thunder do Trung Quốc, Pakistan hợp tác sản xuất. Ngoài ra còn có 72 chiếc J-7 và 20 chiếc J-10 CE. Máy bay Mỹ 44 chiếc F-16CD vốn được Washington bán cho Pakistan dưới danh nghĩa chống khủng bố, nhưng lại không được phép sử dụng tại khu vực Kashmir, khiến chúng khá bị động khi đụng độ Ấn Độ. Máy bay Pháp gồm 90 chiếc Mirage 5 và 69 chiếc Mirage 3. Ngoài ra còn có khoảng 106 máy bay huấn luyện các loại. Chính vì thế, trong thực chiến hiện nay, GF-17 và J-10 CE mới là hai dòng chủ lực của không quân Pakistan. Đáng chú ý, gần đây Pakistan từng tuyên bố sẽ nhập khẩu J-35 và máy bay cảnh báo sớm KZ-500. Nhưng cá nhân mà nói, điều này mang tính chiến thuật tuyên truyền nhiều hơn. Còn việc có thành hiện thực hay không thì vẫn phải chờ xem diễn biến sau này. Ấn Độ hiện có hơn 670 chiếc máy bay chiến đấu trong biên chế, chủ yếu thuộc không quân và hải quân. Không quân Ấn Độ sở hữu 623 chiếc, trong đó 405 chiếc là tiêm kích thế hệ 4. Đầu năm vẫn còn 410 chiếc, nhưng sau sự cố ngày 7 tháng 5 thì mất thêm 5 chiếc. Các dòng chủ lực gồm MiG-29, Mirage 2000H, Su-30 MKI và Rafale. Ngoài ra còn có 36 chiếc MiG-21, 31 chiếc Tejas, 129 chiếc Jaguar và khoảng 22 chiếc phục vụ huấn luyện. Hải quân Ấn Độ, lực lượng khá khiêm tốn, với 36 chiếc MiG-29K và 9 chiếc MiG-29 huấn luyện. Năm nay, Ấn Độ đã chi tới 7,6 tỷ USD để đặt mua 26 chiếc Rafale M dành cho tàu sân bay, nhưng nhanh nhất cũng phải đến 2028 mới bắt đầu bàn giao. Có thể thấy, đến nay, Ấn Độ vẫn dựa vào nhập khẩu là chính, trong khi tư duy tác chiến cũng đã có dấu hiệu tụt hậu. Qua vài lần đối đầu với người láng giềng bên kia biên giới, họ chắc hẳn cũng đã nhận ra vấn đề. Nhưng sau hàng chục năm phát triển, ngành công nghiệp hàng không trong nước vẫn chưa đạt được sự tự chủ, nên định mệnh là vẫn sẽ phải phụ thuộc vào người khác. Dĩ nhiên, với anh ba thì có lẽ cũng chẳng sao cả, bởi trong suy nghĩ của họ, dù thế nào thì cũng luôn thắng. Nga hiện có hơn 1.500 chiếc máy bay chiến đấu trong biên chế, chủ yếu thuộc về lực lượng hàng không, vũ trụ Nga và không quân hải quân Nga. Hàng không vũ trụ Nga tổng cộng 1.407 chiếc, trong đó tiêm kích thế hệ 5 có 24 chiếc Su-57, tiêm kích thế hệ 4 748 chiếc, chủ yếu là MiG-29, MiG-35, MiG-31, Su-27, Su-30 và Su-35. Chiến đấu cơ ném bom 402 chiếc, gồm Su-24 và Su-34. Huấn luyện khoảng 101 chiếc, phần lớn là các dòng MiG, Su-27 và Su-25 chuyển đổi. Không quân Hải quân Nga tổng cộng 97 chiếc, chủ yếu là MiG-29K và Su-33. Mặc dù quy mô đội bay chiến đấu của Nga không hề nhỏ, nhưng phần lớn vẫn là di sản cũ từ Liên Xô, chiếm tỷ lệ rất cao. Trong khi đó, tiến độ hiện đại hóa và bàn giao máy bay mới lại quá chậm. Ví dụ, ngay từ năm 2019, Nga đã tuyên bố Su-57 bắt đầu sản xuất hàng loạt, nhưng đến nay mới chỉ giao được vỏn vẹn 24 chiếc. Vậy nên, kẻ thù lớn nhất của không quân Nga hiện nay không phải là người em trai tuyệt tình, cũng chẳng phải không quân phương Tây, mà chính là thời gian, thứ vô hình nhưng tàn nhẫn. Hiện nay, tổng số máy bay chiến đấu của Trung Quốc được ước tính trên 2.000 chiếc, chủ yếu biên chế trong không quân và hải quân. Tất nhiên, con số cụ thể chỉ là dự đoán từ truyền thông nước ngoài, chỉ mang tính tham khảo. Máy bay thế hệ 5 khoảng trên 300 chiếc, trong đó dòng J-20 chiếm số lượng lớn nhất, còn J-35 hiện chỉ khoảng dưới 20 chiếc. Máy bay thế hệ 4 khoảng 1.600 chiếc. Sản xuất trong nước chủ yếu là J-16, J-15, J-11 và J-10. Nhập khẩu khoảng 200 chiếc, gồm Su-27, Su-30 và Su-35. Máy bay cũ
vẫn còn hơn 400 chiếc J7 và J8 trong biên chế. Ngoài ra, dự án tiêm kích thế hệ 6 của Trung Quốc cũng đang được thúc đẩy một cách ổn định. Ngoài những cái tên từng được đồn đoán như J36 và J50, gần đây lại xuất hiện thông tin về một mẫu tiêm kích thế hệ 6 thứ 3. Liệu có thêm mẫu thứ 4 hay thứ 5 nữa thì chưa ai rõ, nhưng có thể khẳng định rằng Trung Quốc chắc chắn vẫn còn nhiều quân bài tẩy chưa công bố. Thế hệ người yêu thích quân sự ngày nay quả thật rất may mắn khi được chứng kiến. Một điểm đáng chú ý khác là Trung Quốc hiện vẫn còn khoảng 280 chiếc F-16 và Mirage 2000 thuộc dòng máy bay phương Tây. Nhưng phần lớn số này được dùng làm máy bay mục tiêu hoặc dự bị, nên không cần nhắc đến quá nhiều. Mỹ hiện có hơn 3.100 chiếc máy bay chiến đấu trong biên chế, chủ yếu thuộc về không quân, hải quân và thủy quân lục chiến. Trong đó, không quân Mỹ chiếm số lượng lớn nhất với 2.045 chiếc. Không quân Mỹ, tiêm kích thế hệ 5, khoảng 586 chiếc, chủ lực là F-22 Raptor và F-35A. Tiêm kích thế hệ 4, khoảng 1.066 chiếc, gồm F-16C, F-15C-E và F-15EX. Cương kích A-10C Warthog, khoảng 234 chiếc. Đây vốn là loại máy bay yểm trợ lục quân, dù đã hơn 40 năm tuổi thọ trung bình, nhưng do khả năng chi viện hỏa lực tầm gần quá xuất sắc và chưa có mẫu nào thay thế, nên vẫn tiếp tục phục vụ. Huấn luyện, khoảng 159 chiếc, chủ yếu là F-16D và F-15D. Đặc biệt, Hải quân còn sở hữu một lực lượng máy bay tác chiến điện tử EA-18G Growler rất lớn, tổng cộng 153 chiếc. Thủy quân lục chiến Mỹ có khoảng 450 chiếc máy bay chiến đấu, trong đó gồm 122 chiếc F-35B-C, 137 chiếc FA-18A-C-D Hornet và 84 chiếc AV-8B2 Harrier II. Huấn luyện, khoảng 107 chiếc, chủ yếu vẫn là những dòng trên. Ngoài ra, Mỹ đang phát triển tiêm kích thế hệ 6. Hiện đã xác định dự án F-47 của không quân do Boeing phụ trách. Tuy chưa từng công bố nguyên mẫu nào, nhưng so với kế hoạch FA-XX của Hải quân, dự án này ít nhất đã có ngân sách và lộ trình rõ ràng hơn. Tất nhiên, giới quân sự quốc tế cũng rất mong chờ Mỹ sớm đưa ra một mẫu máy bay thế hệ 6 thực thụ. Bởi có áp lực thì mới có động lực để tiến bộ.